Hãy tưởng tượng Nhật Bản vào thế kỷ 16 như một vương quốc vừa thoát khỏi cơn ác mộng của thời kỳ chiến quốc. Hàng trăm năm nội chiến đẫm máu giữa các lãnh chúa, nơi kiếm sắc và tham vọng đan xen không ngừng. Đến năm 1603, Tokugawa Ieyasu, một chiến lược gia tài ba, đã bước lên vũ đài lịch sử, thống nhất đất nước dưới triều đại Mạc Phủ Tokugawa. Ông không chỉ muốn chấm dứt xung đột mà còn đặt nền móng cho một kỷ nguyên hòa bình bền vững. Nhưng khi Nhật Bản bắt đầu ổn định, những vị khách không mời từ phương Tây xuất hiện, mang theo cả cơ hội lẫn hiểm họa. Vì sao Nhật Bản đóng cửa với thế giới 200 năm? Những vị khách lúc bấy giờ, đầu tiên có người Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha, đến vào khoảng thế kỷ 16 với những con tàu khổng lồ, với súng hỏa mai và những lời rao giảng về Công giáo. Ban đầu người Nhật đón nhận họ với sự tò mò pha lẫn hào hứng. Súng hỏa mai, vũ khí có thể hạ gục đối thủ chỉ trong một phát bắn, khiến các samurai mê mẩn. Còn thương mại với châu Âu mang về vải vóc, đồ lạ, đổi lấy bạc Nhật, thứ mà Nhật Bản sở hữu dồi dào như một kho báu tự nhiên. Song song với đó, các nhà truyền giáo bắt đầu gieo những niềm tin mới. Người dân và thậm chí một số vùng đã cải đạo, xây nhà thờ, mời linh mục về, biến những góc nhỏ ở Nhật Bản trông giống như một thị trấn ở châu Âu xa xôi. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Mạc Phủ Tokugawa nhanh chóng nhận ra mối nguy tiềm tàng. Công giáo không chỉ là một tôn giáo mà còn là một công cụ chính trị. Một số cải đạo bắt đầu thể hiện sự trung thành với các thế lực ngoại bang, khiến Mạc Phủ lo ngại về sự trung thành này. Lịch sử thế giới thời đó càng củng cố nỗi sợ này. Tây Ban Nha đã biến Philippines thành thuộc địa. Hà Lan và Anh thì đang mở rộng tầm ảnh hưởng khắp châu Á. Đỉnh điểm là một cuộc nổi loạn diễn ra vào giữa thế kỷ 17, khi hàng chục ngàn nông dân Công giáo ở Kiyosu nổi dậy chống lại sự áp bức và nạn đói, chiếm giữ lâu đài Hara trong một cuộc chiến đẫm máu. Mạc Phủ dẹp loạn bằng bàn tay sắt, hàng chục ngàn người bị hành quyết và họ kết luận người phương Tây không đáng tin. Từ đây ý tưởng đóng cửa bắt đầu nhen nhóm như một cách để bảo vệ vương quốc khỏi những con sóng dữ từ bên ngoài. Vào năm 1633, Mạc Phủ Tokugawa chính thức ban hành chính sách được gọi là Sakoku, tức là đất nước bị khóa, một quyết định táo bạo biến Nhật Bản thành một pháo đài cô lập trong hơn 200 năm. Đây không phải là một sự đóng cửa nửa vời, mà là một bức tường thép bao quanh hòn đảo. Người nước ngoài bị trục xuất gần như hoàn toàn, ngoại trừ một nhóm nhỏ thương nhân Hà Lan được phép ở lại trên đảo nhân tạo Dejima gần với Nagasaki. Một cửa sổ bé xíu được kiểm soát gắt gao. Người Nhật bị cấm rời khỏi đất nước và những ai cố gắng trở về từ nước ngoài đối mặt với án tử hình không khoan nhượng. Thương mại bị giới hạn nghiêm ngặt, chỉ còn với Trung Quốc và Triều Tiên. Có những giao dịch qua vài cảng được chỉ định dưới con mắt giám sát không rời của chính quyền. Vì sao Mạc Phủ lại chọn con đường cực đoan này? Trước hết, họ muốn bảo vệ quyền lực tối thượng của mình. Những vùng ven biển, nếu giao thương tự do với nước ngoài, có thể tích lũy tài sản và đầu tư sức mạnh quân sự, đe dọa sự kiểm soát của Mạc Phủ. Chính sách này là cách để cắt nguồn dinh dưỡng của những mối nguy nội bộ. Thứ hai là nỗi sợ thực dân hóa ám ảnh. Khi các cường quốc châu Âu như Tây Ban Nha, Hà Lan và sau này là Anh, Pháp đang tranh giành thuộc địa khắp thế giới, Nhật Bản không muốn trở thành con mồi tiếp theo. Thứ ba, họ quyết tâm bảo tồn văn hóa và trật tự xã hội truyền thống, hệ thống đẳng cấp với samurai ở đỉnh cao, theo sau là nông dân, thợ thủ công và thương nhân trước làn sóng tư tưởng ngoại lai như tự do hay bình đẳng từ phương Tây. Cuối cùng, ký ức về Công giáo và cuộc nổi loạn để lại một vết sẹo sâu, khiến Mạc Phủ xem bất kỳ ảnh hưởng nào từ bên ngoài như một mầm mống bất ổn. Để thực thi Sakoku, Mạc Phủ xây dựng một hệ thống kiểm soát nghiêm ngặt. Công giáo bị cấm tuyệt đối, sách vở phương Tây bị đốt cháy và dân chúng buộc phải tham gia các nghi thức như dẫm chân lên tranh ảnh Chúa để chứng minh không theo đạo. Một mạng lưới gián điệp nội địa được triển khai, theo dõi từng ngôi làng để phát hiện dấu hiệu bất tuân. Các cảng biển bị phong tỏa, ngoại trừ vài điểm giao thương được giám sát chặt như nhà tù. Nhật Bản trong mắt thế giới gần như biến mất, một hòn đảo tách biệt, sống theo nhịp điệu riêng, không màng đến những biến động từ bên ngoài. Trong hơn 200 năm cô lập, Nhật Bản trở thành một thí nghiệm xã hội độc đáo. Liệu một quốc gia có thể tự cung tự cấp hoàn toàn và vẫn thịnh vượng? Câu trả lời là gần như thế. Với dân số khoảng 30 triệu người vào thời Edo, Nhật Bản chủ yếu sống dựa vào nông nghiệp để tồn tại. Lúa gạo là trụ cột, được trồng trên những cánh đồng bậc thang trải dài khắp đảo quốc. Nhờ khí hậu ôn hòa và kỹ thuật canh tác tinh vi, những người nông dân chiếm hơn 80% dân số, làm việc không ngừng, sản xuất đủ gạo để nuôi sống cả nước. Từ samurai cao quý đến những người thương nhân thời điểm bấy giờ bị coi là thấp kém. Đánh bắt cá cũng đóng vai trò quan trọng, với hải sản có mặt ở khắp mọi nơi. Nó trở thành những món ăn chủ đạo, bổ sung protein cho chế độ ăn uống thiếu hụt vốn tự ảnh hưởng Phật giáo. Nhưng tự cung tự cấp không chỉ dừng ở lương thực.
Nhật Bản thời kỳ này gần như không nhập khẩu nguyên liệu từ bên ngoài, buộc họ khai thác tài nguyên nội địa đến mức tối đa. Gỗ từ rừng sâu được dùng để xây nhà, làm thuyền, than và đồng được khai thác để chế tạo công cụ. Bạc, thứ mà Nhật có trữ lượng tương đối lớn, được dùng trong nội thương, dù phần lớn bị giới hạn xuất khẩu. Dệt may phát triển mạnh với lụa và bông trồng tại chỗ, tạo ra trang phục truyền thống như kimono. Tuy vậy, sự khan hiếm tài nguyên cũng dẫn đến những hạn chế. Không có dầu hỏa, không có sắt thép chất lượng cao và đặc biệt không có công nghệ mới từ bên ngoài. Điều này khiến nền kinh tế Nhật Bản mang tính tĩnh là chủ yếu, chỉ đủ để sống nhưng không đủ để bứt phá. Về mặt tinh thần, thời kỳ này chứng kiến sự bùng nổ của văn hóa nội tại, không bị ảnh hưởng từ bên ngoài, người Nhật tập trung phát triển những giá trị của riêng mình. Nghệ thuật với những bức tranh gỗ về geisha, núi Phú Sĩ hay cảnh đời thường trở thành biểu tượng của thẩm mỹ Nhật Bản. Kịch Kabuki lên ngôi mang đến những vở diễn đầy màu sắc, kể chuyện tình yêu, báo thù và lòng trung thành của samurai. Trà đạo được nâng tầm thành một nghi thức thiền định, phản ánh sự tinh tế trong từng cử chỉ. Thơ haiku với vẻ đẹp ngắn gọn và sâu sắc cũng ra đời, ghi dấu của một tâm hồn Nhật Bản thanh tịnh giữa cô lập. Xã hội yên bình, không chiến tranh nhưng cũng bị bó buộc trong những khuôn khổ nghiêm ngặt của mạc phủ. Mọi thứ đều phải tuân theo trật tự đã định. Một điểm thú vị là dù đóng cửa, Nhật Bản không hoàn toàn mù tịt về thế giới bên ngoài. Qua những cửa sổ nhỏ, thương nhân Hà Lan mang đến sách vở và kiến thức về y học, thiên văn, kỹ thuật được gọi là Ragaku, tức là học thuật Hà Lan. Các học giả Nhật Bản đã lén lút học hỏi, dịch thuật và áp dụng những gì có thể dưới sự kiểm soát gắt gao của chính quyền. Điều này cho thấy, ngay cả trong cô lập, người Nhật vẫn tìm cách khích nghi một cách rất thông minh. Sakoku mang lại những thành tựu đáng kinh ngạc. Trước hết, Nhật Bản giữ vững độc lập trong một thời kỳ mà phần lớn châu Á rơi vào tay thực dân. Khi Trung Quốc suy yếu vì chiến tranh Nha Phiến, Ấn Độ trở thành thuộc địa của Anh, Nhật vẫn đứng ngoài vòng, bảo vệ được chủ quyền. Thứ hai, hơn 200 năm hòa bình là một kỳ tích hiếm có, cho phép dân chúng sống trong ổn định, dù không giàu có. Và tiếp nữa, văn hóa Nhật Bản phát triển rực rỡ, tạo ra những di sản trường tồn, trong đó có trà đạo, một thứ mà ngày nay cả thế giới đều ngưỡng mộ. Và tự cung tự cấp buộc người Nhật rèn giũa tính kỷ luật và khả năng thích nghi, một đặc điểm vẫn còn vang vọng trong xã hội hiện nay. Nhưng cái giá phải trả không hề nhỏ. Về kinh tế, Nhật Bản trì trệ trong khi thế giới tiến lên. Châu Âu trải qua cách mạng công nghiệp với máy móc, tàu hơi nước, súng hiện đại, còn Nhật vẫn dựa vào thuyền gỗ và những thanh kiếm của mình. Công nghệ quân sự lạc hậu khiến họ gần như vô phương tự vệ khi đối mặt với áp lực từ ngoài. Xã hội thì tù túng, dân chúng không có tự do di chuyển, tư tưởng bị kiểm soát và tầng lớp thương nhân dù giàu lên nhờ nội thương mãi bị coi thường dưới hệ thống đẳng cấp. Sự cô lập cũng làm Nhật Bản bỏ lỡ cơ hội giao lưu văn hóa và kinh tế toàn cầu, khiến họ trở thành một hòn đảo lạc hậu trong mắt thế giới. Đỉnh điểm của câu chuyện xảy ra vào năm 1853 khi chuẩn đô đốc Matthew Perry dẫn hạm đội tàu đen của Mỹ đến vịnh Edo, ngày nay là Tokyo. Những con tàu đen xì chạy bằng hơi nước, phô diễn sức mạnh vượt trội như một lời cảnh báo không lời, mở cửa hoặc bị phá nát. Mạc phủ dù kiên cường cũng không thể chống lại áp lực này. Năm 1854, họ ký kết hiệp ước Kanagawa miễn cưỡng mở cửa, chấm dứt thời kỳ kéo dài hơn 200 năm. Khoảnh khắc đó đánh dấu sự kết thúc của một kỷ nguyên, đồng thời mở ra thời kỳ minh trị khi Nhật Bản lao vào thế giới hiện đại để bắt kịp thế giới. Sakoku không chỉ là một chính sách mà còn là một câu chuyện về kiên định, khéo léo và cả những giới hạn của người Nhật. Trong hơn 200 năm, họ tự cung tự cấp, xây dựng một xã hội ổn định, bảo vệ độc lập và văn hóa trước cơn bão thực dân. Nhưng họ cũng học được rằng cô lập không thể kéo dài mãi, thế giới không chờ đợi được nữa. Khi mở cửa, Nhật Bản không chỉ bắt kịp mà còn vượt qua nhiều quốc gia, chứng minh rằng dù từng trốn trong bóng tối, họ vẫn luôn sẵn sàng bừng sáng. Thời kỳ này, với những gì được và mất, là một trang sử rất độc đáo của Nhật Bản.